Ngọ cái gì cũng biết, biết nhiều lắm, nhưng khổ nổi lại chẳng biết thảo mai hay nịnh nọt ai bao giờ. Mà đời lạ lắm, càng không bon chen, thị phi lại cứ bám riết lấy Ngọ, ngồi yên cũng tự nhiên bị lôi vào những chuyện không đâu. Ngọ cười trừ, giả vờ không nghe, không thấy, không biết. Nhưng đừng lầm, Ngọ nhìn thấu tâm can từng người một. Chỉ là Ngọ chưa vạch mặt thôi, chứ một khi đã chạm tới giới hạn, Ngọ sẵn sàng từ mặt, xóa kết bạn nhẹ như không. Nét Ngọ lạ lắm, giận ai là giận dai, giận lâu, giận tới khi nào tự thấy không đáng nữa mới buông. Nên đừng dại mà chọc giận Ngọ, bởi một khi Ngọ im lặng, chính là lúc đáng sợ nhất.